So there are different ways of testing sensation. Okay, all of you will, all of the methods will tell you whether the sensation is normal or abnormal. Okay, the second one that I do after testing vibration is fine touch. For fine touch, normally I use tissue. I had a bag of tissue here, but it fell off. Anyone got tissue? Okay, so this is towel though. I prefer tissue. You know why? I'll tell you why. Anyone got a tissue? Okay, good. So can you show me a pack? Thì sau khi khám vibration thì sẽ khám là cảm giác cực sờ tinh tế, fine touch. Anyone's got it in a pack? Với túi cái túi giấy mà rút ra, mình có cái đó không? Okay, good. Sorry. Giấy khô. Is that a towel or tissue? This is also a towel. So why I'm particular about this because that's also not. I didn't know. There it is. Okay, this is fine. Okay, so I'll give this back here. So if you get a tissue like this, okay, you take out one tissue like that. You see, it's tissue, not towel, tissue. So you take this tissue here, and then you open it up like this. Okay, and then you hold it like this. Okay, it's more or less consistent. You know, this is the soft and consistent. Cái này mềm và nó khá là tương đồng với nhau. Okay, so when I bend this, when I put the hand like this, okay, not stroke, but when I bend cái đè xuống không có trượt. See when you bend, the force is the same. Và khi làm một lần thì cái lực nó sẽ tương đồng với nhau khi mỗi lần thầy chạm vào, chứ nó không có bị thay đổi. Okay, when you press very hard or you press soft, as long as it bends, the stimulus is the same. Khi thầy đè mạnh hay đè nhẹ thì nó it will be a consistent stimulus. Cùng một cái lực với nhau khi bệnh nhân cảm nhận, thành ra nó sẽ tạo sự tương đồng trong mỗi lần mình khám. So I use this for not just touch, but also corneal reflexes. I use it, but that's another day. Khám phá giác mạc cũng tương tự luôn. Cái này cảm giác trước. Because it's very consistent. So for example, if I press here, if I press here, as long as it bends. Và khi đó nó sẽ gấp lại, cái khăn giấy nó sẽ gấp lại. And then one year later, if it comes to me, I do the same thing. It's very consistent. Và một năm so sau we like to use làm như vậy thì nó cũng rất là tương đồng với nhau giữa những lần khám, nó không khác biệt. Okay, now that this is the way I do sensory exam for touch, because I need to answer normal, abnormal. Okay, so imagine he's wearing shorts and he's wearing singlet. Okay, I ask him to close his eyes and ask him to tell me where I'm touching. Okay, as soon as he feels it. Okay, so tell me where I'm touching. As soon as he touch it, then I'll keep quiet. Thầy hỏi bệnh nhân xem thử là chỉ cái vị trí nào mà đang bị quẹt vào, và thầy không hỏi gì hết, thầy chỉ nói khi bắt đầu thôi. Okay. After I'm sure that he is consistent, then I will not say anything. Quietly, I will move to the. Quietly, I will move to the area of testing. So. Bệnh nhân chỉ, nếu mà thầy không nói gì hết, trên mặt là thầy quy ước trước cho bệnh nhân đó. Giả sử bệnh nhân đang mặc quần đùi nha. Okay. So let's say now he's a patient with peripheral neuropathy. Okay, so what you will do is, I touch here, you will say, can feel. Tương tự như vậy. Then without telling him, I go there and no response. He'll be quiet. Then I go to the next point, still quiet. Next point, still quiet. Then I'm not sure whether he's paying attention. So I'll check. And he can feel. But here, cannot feel. Then, can feel. So then I know there is a level there. Okay. Then the next thing is, I go like this, can feel. So this test allows me to answer firstly, normal, abnormal, and secondly tells me the next answer, which is glove and stocking or not. Cái cách khám này thì giúp thầy ngoài giúp được cảm giác bất thường hay là không bất thường, thì lúc nãy thì mình thấy là khi mà chọn cái mặt bệnh nhân chỉ, mà chọn cái chân bệnh nhân không chỉ thì có thể là do bệnh nhân không có chú ý. Thì mình quay ngược lại mình chọn cái mặt bệnh nhân á, bệnh nhân vẫn chỉ là cái này không phải do không chú ý mà do bất thường. Thì quay ngược lại cái chân thì đi lên từ và nếu những ăn gối không bất thường là không, bệnh nhân bắt đầu cảm giác lại được, thì có thể là bệnh nhân, mình biết thêm một cái vấn đề là bệnh nhân có thể là mang răng màng vỡ. So same for the upper limb. Tương tự. Okay, like that. Okay, so that's for fine touch. Now, so remember the question is normal, not abnormal. Bất thường hay là bình thường, trả lời hai câu hỏi. Okay, then after that you have to decide whether it is glove and stocking or patchy. Cái thứ hai mình trả lời đó là mang răng màng vỡ hay là tổn thương cảm giác theo từng mảng. So far, using these two, we knew firstly abnormal, but this one also tells you roughly the pattern.
Đối với trung ương thoa thì đi chụp chiếu mình thường lại bất thường thôi, nhưng mà file touch bằng cái giấy căng này thì mình biết được là cái mức cảm giác theo kiểu băng gam mở hay là theo mạng này luôn. But to discern the pattern better, this pinprick is better, and you use a stick. Why? Because if you use a long stick or a short stick, and you hold it like this, and then if you were to press, if I press very hard, it's very painful. If I press softly, it's very soft. So you keep changing the stimulus, patient will get confused. There's no consistency. So what you do is you don't hold it tight, you hold it loose. When you hold it loose, you see the thing is moving inside. When it's moving like this, the force is predicated by the weight of the stick. So it's going to be the same stimulus all the time. So the stimulus here Cách tiếp theo thì nó là pinprick. is the same as the stimulus here, cầm cái giấy nữa. Thì cách tiếp theo đó and the thì same stimulus is here. hãy cầm nhẹ hai cái tay thôi, với cái que đừng cầm chặt vào, và mỗi lần mình đâm xuống ở trong cái que nó trượt trong hai cái ngón tay của mình, để đảm bảo cho mỗi lần mình đâm xuống, mình đâm mạnh hay đâm nhẹ thì nó cũng đều cùng một tương đương với nhau, cho nó trượt trong cái tay của mình để nó trượt xuống. Same stimulus, right? If I hold it like this, if I Cùng một poke, kích thích, nếu mình cầm chặt quá thì mình đâm it's nó different. mạnh đâm nhẹ. So let it khác loose. nhau. You Cầm can nhẹ use a thôi. long stick or a short stick, but let it be loose. Có thể cây dài cây ngắn cũng được, nhưng mà cầm nhẹ trong tay thôi cho nó trượt trong tay, đảm bảo mỗi lần mình đâm xuống đều tương đồng với nhau. So I tell the patient, okay, this is $100 Nó trượt trong tay. worth of sensation. Okay? Then I ask him, is this the same $100? Ở If trên he kia says bạn cầm đô. 85, 90, 95, that means probably the same. Yeah. But he says cannot feel or 50% less, abnormal. Then I ask him, when does it become 100? So I keep moving like this. Then he says, oh, 100. Then I move from here, 100. Then with this one step, I've proven again that it's abnormal sensation. And number two, I have proven that this is glove and stocking because it's symmetric, distal predominant. Thầy sẽ quy định trước là khi thầy chọn trên trán, ví dụ mình có 100 đô đi, cái này trên 100 đô. Nếu mà chọn cái này 90 95 thì có thể xem như là bình thường, nhưng dưới này là không thấy luôn, hoặc là 50% 50 đô thôi. Thì cái này là bất thường, và sau đó thầy sẽ đi lên và thầy sẽ nói bệnh nhân là khi nào được 100 đô á thì nói thầy, sau rồi thầy chọn đây và bệnh nhân là cái này bình thường này. Thì khi đó mình sẽ trả lời được hai câu hỏi, một là bình thường hay là bất thường, hai là có bị mang vỡ hay không. Cái này còn tốt hơn cả cái phản tốt lúc nãy nữa. Okay. Of course, another method is position sense. You all know how to do position sense. Okay, so I won't demonstrate for the Cảm giác purpose vị of thế time. nước. Okay, that also tells you normal, abnormal, but it's not very useful to tell you pattern. Cái này tương tự là trả lời bất thường hay bình thường là cảm giác vị thế khớp, nhưng cái này không có giúp mình nhiều. The least reliable is to use temperature. Okay, so I ask, Cái này có thể dùng I cảm take the giác. hand rub, make this cold with the hand rub, Cảm giác nhiệt luôn. and then I tell the patient this is cold, Em sẽ chà cái tay cho nó and ấm then I lên. go to this and say, is this the same cold? If he says less cold, that means reduced. Then I come up all the way and ask, when does it change, come back to warm, then cold, then I will have a level also. This is the least reliable. Okay? Cái đấy là ít được tin tưởng hơn. Nói chung là thầy sẽ dùng cái rung xoa này để cảm giác lạnh luôn. Và cái đè trên mặt thì ví dụ 100 đô thì dưới này cũng tương tự như lúc nãy, dưới này còn 50 thôi, không lạnh trên kia. Và thầy sẽ đưa lên cho đến khi thấy lạnh như trên cái mặt á, 100 đô thì gọi là cũng là một cái cách khám, nhưng mà thầy ít tin tưởng cái này hơn. Okay, so we have 5 ways of testing sensation. First, ask the patient, are you feeling numb? Khám cảm giác Okay, nằm. that's the first thing you must ask. Hỏi bệnh nhân. But in the exam, they don't let you talk to patients, right? So that's difficult. But in real life, we often ask the patient, are you numb? Okay, but otherwise, you have 5 ways of checking. One is vibration Một rung xoa with a tuning fork, với rung xoa. position sense, Dạ. position sense, fine touch, Cảm giác vị thế, Pin- fine touch, sờ tinh tế bằng giấy Pinprick. cảm giác pinprick pinprick, and then temperature sensation. và cảm giác nhiệt. 5. 5 Now, thứ để có cảm giác. often the peripheral neuropathies are not so large fiber, small fiber. They are mostly mixed. So I often use any of the 5. You can use any 5. Okay? Yeah. You do as many as necessary to answer first question. Normal sensation or abnormal sensation? Second question, is it symmetric, right side equal to left side, right hand equals to left hand, distal more than proximal, then it's glove and stocking. If it's not, it's patchy. So you can use any 5 of the modalities. You can do all 5, or you can just do 2 or 3. Okay? You do as many as needed to answer the question. Some patients will tell you, oh, I'm not so sure the first test. Second test, they say normal. Then you need to do third or fourth or fifth. But some